ເຈົ້າ. Đó, đừng có quăng cát ra dính sòn. Văng vô mặt bây giờ á. Con quăng vô mắt con giờ á. Xúc cát vô xe đi con. Cá gì á? Thì tụi nó đi tắm biển. Chết rồi, khóc sôi, khóc sôi.